Trung Quốc đúng là nghĩ ra nhiều điều cực kỳ khó tin. Họ vừa chính thức phê duyệt đường hầm, đường sắt cao tốc dưới đáy biển qua eo biển Bột Hải. Tổng chiều dài khoảng 122 km, trong đó xấp xỉ 90 km nằm hoàn toàn dưới đáy biển. Nếu hoàn thành đúng kế hoạch, đây sẽ là công trình vượt xa mọi đường hầm dưới biển từng tồn tại trong lịch sử loài người. Không chỉ là dài nhất, không chỉ là nhanh nhất, mà còn là tham vọng nhất. 122 km đường hầm, kinh khủng. Đường hầm này nằm ở đâu và vì sao lại chạy thẳng xuống đáy biển Bột Hải? Trước tiên hãy nói về cái tên Bột Hải. Cho đến đầu thế kỷ 20, vùng biển Bột Hải này vẫn được gọi là Vịnh Trực Lệ hoặc là Vịnh Bắc Trực Lệ. Trực Lệ và Bắc Trực Lệ là tên gọi của đơn vị hành chính khu vực xung quanh Bắc Kinh, thời nhà Minh, thời nhà Thanh và đầu thời Trung Hoa Dân Quốc. Những con sông lớn đổ vào Bột Hải đó là Hoàng Hà, Liêu Hà, Loan Hà và Hải Hà. Và những tỉnh thành Trung Hoa tiếp giáp với Vịnh Bột Hải gồm có Sơn Đông, Hà Bắc, Liêu Ninh và Thiên Tân. Điều đáng chú ý tại Vịnh Bột Hải này, khoảng năm 2007, sau một thời gian thăm dò và khai thác, Trung Quốc đã phát hiện ra một mỏ dầu khí có trữ lượng lên tới trên 1 tỷ tấn. Sự kiện này mang một ý nghĩa rất lớn, giải tỏa cơn khát dầu của một nền kinh tế khổng lồ và đang phát triển hết sức nhanh chóng như Trung Quốc. Ở Vịnh Bột Hải, tức là cái vùng đất tương đối kín, thì một eo đất đã xuất hiện, đó là eo Bột Hải. Eo Bột Hải ở đây được hiểu là đoạn nước ngăn cách giữa bán đảo Liêu Đông. Bán đảo Liêu Đông thì có thành phố Đại Liên rất là nổi tiếng, và bán đảo Sơn Đông, nơi có Yên Đài. Ở đây có hai đoạn đất nhô ra và cách nhau bởi một vùng biển. Nhìn trên bản đồ thì khoảng cách đường chim bay chỉ hơn 100 km mà thôi, tức là không phải quá xa. Nhưng trên thực tế thì sao? 100 km này nếu mà đi bằng đường biển thì sẽ phụ thuộc vào thời tiết, sóng, gió cũng mất nhiều tiếng. Mà đi bằng đường biển như vậy thì vận chuyển hàng hóa cũng hơi phức tạp. Còn nếu đi bằng đường bộ thì phải đi đường vòng, gần như là đi theo hình của một chữ C. Đi qua Liêu Ninh, Hà Bắc, Sơn Đông mất hơn 1.000 km. Đúng cái kiểu gần nhà mà xa ngõ. Nói nôm na, hai vùng công nghiệp lớn này nhìn thấy nhau qua mặt biển, nhưng muốn gặp nhau thì phải đi rất lòng vòng. Và đó chính là lý do Trung Quốc quyết định đi đường tắt, quyết định làm điều không ai dám làm, đào thẳng một đường hầm dưới đáy biển để kết nối hai phía của eo biển Bột Hải. Vậy, quy mô của đường hầm này lớn đến mức nào? Đây là quy mô chưa từng xuất hiện trong lịch sử thế giới. Về chiều dài, tổng chiều dài dự kiến là 122 km, riêng cái đoạn nằm dưới đáy biển thì khoảng 90 km. Nhìn vào con số 122 km, rất nhiều người sẽ chưa cảm nhận hết độ khủng khiếp của dự án này. Bởi trong xây dựng đường hầm dưới biển, thứ đáng sợ không phải là tổng chiều dài, mà là chiều dài đoạn nằm hoàn toàn dưới đáy biển, nơi con người phải đối diện trực tiếp với nước, với áp suất, với địa chất và rủi ro không còn đường lùi. Với đường hầm dưới eo biển Bột Hải, Trung Quốc dự kiến xây khoảng 90 km hầm ngầm hoàn toàn dưới nước. Đây là con số chưa từng xuất hiện trong lịch sử giao thông thế giới. Để dễ hình dung, hãy đặt nó cạnh những tượng đài từng được coi là đỉnh cao kỹ thuật của nhân loại. Đầu tiên là đường hầm nối eo biển Manx giữa Anh và Pháp. Thì tổng chiều dài của đường hầm này khoảng 50 km, trong đó đoạn dưới biển là khoảng 38 km. Khi hoàn thành vào năm 1994, công trình này đã được xem là kỳ tích thế kỷ, mất hàng chục năm chuẩn bị, huy động kỹ thuật hàng đầu châu Âu và cũng từng được coi là canh bạc thế kỷ. Thế nhưng đoạn dưới biển là 38 km so với 90 km dự kiến của Bột Hải thì vẫn không ăn thua gì. Hay là đường hầm Seikan của Nhật Bản, tổng chiều dài khoảng 54 km, đoạn dưới biển chỉ khoảng 23 km. Nhưng chính 23 km này đã khiến Nhật Bản phải trả giá bằng 34 năm thi công, hàng chục công nhân thiệt mạng và chi phí khổng lồ. Seikan từng là biểu tượng cho giới hạn chịu đựng của kỹ thuật hầm ngầm. Và giờ đây, hầm Bột Hải đặt ra một chuẩn mực hoàn toàn mới. Đoạn hầm dưới biển dài khoảng gần gấp 4 lần Seikan và hơn gấp đôi đoạn dưới eo biển Manx. Thế nhưng, sự ngạc nhiên vẫn chưa dừng lại ở đây. Điều khiến giới kỹ sư thực sự chú ý ở dự án hầm Bột Hải không chỉ là chiều dài, mà là cách Trung Quốc chủ động chọn phương án khó hơn ngay từ đầu. Bình thường thì người ta làm một đường hầm duy nhất để tiết kiệm chi phí và giảm rủi ro. Nhưng mà Trung Quốc bây giờ quyết định xây luôn hai đường hầm song song, mỗi hầm dành cho một chiều tàu chạy riêng biệt. Thực sự là họ rất táo bạo. Cái này nghe thì đơn giản nhưng thực chất sẽ đắt hơn, phức tạp hơn và yêu cầu tiêu chuẩn an toàn cao hơn rất nhiều. Đổi lại nó mang đến những lợi ích lớn, ví dụ như là vận hành ổn định, an toàn cao và đặc biệt là cho phép tàu chạy với tốc độ rất cao trong môi trường dưới đáy biển. Hai đường hầm này được thiết kế dành riêng cho tàu cao tốc, không dùng chung với tàu hàng hay là tàu thường. Vận tốc thiết kế tối đa theo công bố lên tới 240 km/h. Đây là một con số cực kỳ hiếm gặp với đường hầm dưới nước.
Ở tốc độ đó thì quãng đường 122 km tính cả thời gian chuẩn bị tăng tốc khởi hành và về đích thì mất khoảng 40 phút, tức là rút ngắn gần 90% thời gian di chuyển hiện nay, vốn từ 6 đến 8 tiếng nếu đi phà hoặc là đi đường vòng. Để hình dung về mức độ siêu tốc này, hãy đặt nó cạnh một chuẩn mực quen thuộc, lại là đường hầm eo biển Manx. Trong hầm này, tàu Eurostar thường chạy với tốc độ khoảng 160 km/h, vốn đã được xem là rất nhanh và cực kỳ an toàn theo tiêu chuẩn châu Âu. So với Eurostar, tàu trong hầm Bột Hải nhanh hơn khoảng 50%. Quả thật là người Trung Quốc đang nghĩ ra những giới hạn mới để thế giới phải noi theo. Một công trình như vậy tất nhiên chi phí sẽ là rất lớn, và chi phí ở đây là 220 tỷ nhân dân tệ. Quy đổi ra tiền quốc tế, con số này tương đương hơn 30 tỷ đô la Mỹ. Đặt đường hầm giữa eo biển Bột Hải ngay lập tức vào nhóm những dự án hạ tầng đắt đỏ nhất mà con người từng lên kế hoạch xây dựng. Để dễ cảm nhận độ lớn của khoản tiền này, thử đặt nó cạnh những biểu tượng kinh điển của thế giới. Ví dụ, đường hầm eo biển Manx nối Anh và Pháp là một công trình từng được gọi là kỳ quan kỹ thuật của châu Âu, có tổng chiều dài ngắn hơn rất nhiều. Đoạn hầm dưới biển cũng chỉ bằng chưa tới một nửa Bột Hải. Nhưng nếu tính theo giá hiện nay, chi phí của nó vẫn rơi vào khoảng 15 tỷ đô la Mỹ, nghĩa là hầm Bột Hải dự kiến sẽ tiêu tốn gấp đôi. Còn đường hầm Seikan của Nhật Bản, câu chuyện chi phí thậm chí còn ám ảnh hơn. Khi hoàn thành, Seikan từng là dự án hạ tầng tốn kém nhất lịch sử Nhật Bản, kéo dài hơn 3 thập kỷ, tiêu tốn ngân sách khổng lồ và để lại không ít bài học xương máu về việc xây đường hầm dưới biển. Thế nhưng ngay cả Seikan với mọi gian nan của nó vẫn còn nhỏ hơn nhiều so với Bột Hải, cả về chiều dài lẫn độ phức tạp. Vậy thì con số khoảng 30 tỷ đô la Mỹ thực sự đang được dùng vào đâu? Không chỉ là bê tông và máy khoan, khoản tiền này bao gồm công nghệ khoan hầm thế hệ mới cho địa chất dưới biển dài liên tục, hệ thống chống thấm và gia cố nhiều lớp, hệ thống thông gió, cứu hộ, thoát hiểm cho hành trình khoảng 90 km dưới nước, cảm biến theo dõi kết cấu hoạt động 24/7 và chi phí mua thời gian, tức là thi công chậm chắc, an toàn trong vòng 10 đến 15 năm, tức là chi phí cơ hội ở đây. Nói cách khác, đây là chi phí để mua sự chắc chắn trong một môi trường mà sai sót nhỏ nhất cũng có thể dẫn đến thảm họa. Chính vì vậy, hầm Bột Hải không chỉ phá kỷ lục về chiều dài mà còn nghiễm nhiên bước vào top những dự án hạ tầng đắt đỏ nhất hành tinh. Đây là con số khiến nhiều quốc gia phải dừng lại ở mức nghiên cứu khả thi, còn Trung Quốc thì quyết định đi thẳng đến việc khó nhất, đó là làm thật. Vì sao? Chi phí thì nhiều, rủi ro thì có mà Trung Quốc vẫn quyết tâm làm. Nếu chỉ đơn giản để đi nhanh hơn thì Trung Quốc không cần phải mạo hiểm đến vậy. Câu chuyện thực sự nằm ở chiến lược kinh tế, địa lý và giao thông của Trung Quốc. Đầu tiên là vấn đề giao thông, đó là giải tỏa nút thắt Bắc Kinh Thiên Tân. Cái chỗ này thì tắc rất kinh khủng. Hiện nay hầu hết tuyến đường sắt Bắc Nam của Trung Quốc đều phải dồn qua cái ngã Bắc Kinh Thiên Tân, gây tắc nghẽn cực lớn. Khi mà Bắc Kinh đi Thượng Hải cũng tắc, Bắc Kinh đi Quảng Châu cũng khó, Bắc Kinh đi Đông Bắc cũng gặp vấn đề. Lợi ích thứ hai của cái tuyến đường hầm dưới đáy biển này đó là giúp vùng Đông Bắc phát triển hơn ở Trung Quốc. Vùng Đông Bắc của Trung Quốc thì từng là cái nôi của công nghiệp nặng, từng nổi tiếng với thép, với than, với đóng tàu. Nhưng nhiều năm gần đây thì dân số giảm, kinh tế chững lại và bị gọi là vành đai rỉ sét. Trong khi đó, vùng Sơn Đông, đồng bằng sông Dương Tử và Hoa Đông lại phát triển cực nhanh. Thì cái hầm Bột Hải này giúp cái vùng Đông Bắc kết nối trực tiếp với cái vùng phát triển nhanh hơn, mạnh hơn kia, thay vì nó bị cô lập. Từ đó thì công nghiệp, du lịch, dịch vụ tất cả đều được hưởng lợi. Hình dung như thế này, bây giờ đang di chuyển 6 đến 8 tiếng mới đến được nơi thì nó khó. Giờ chỉ còn 40 phút thì nhà máy có thể đặt phân tán, chuỗi cung ứng được rút ngắn, du lịch cuối tuần sẽ bùng nổ có 40 phút thôi mà. Và hai thành phố vốn đang cách nhau cả một ngày đường, bây giờ gần nhau như hai quận trong cùng một đại đô thị. Tất nhiên, Trung Quốc cũng phải tính đến những rủi ro về mặt kỹ thuật. Những rủi ro này là gì? Đầu tiên là địa chất phức tạp. Eo biển Bột Hải thì nằm giữa bán đảo Liêu Đông và bán đảo Sơn Đông. Đây là khu vực có đứt gãy địa chất, động đất ở mức trung bình và địa tầng không độc nhất. Chỉ cần một đoạn đá yếu hay là một khe nước áp suất cao cũng có thể là thảm họa, áp lực nước khủng khiếp. Rồi ở độ sâu hàng chục mét dưới đáy biển, áp suất nước gấp nhiều lần trên mặt đất, mọi vết nứt đều có thể biến thành những vòi rồng. Vì vậy nên dự án phải có hệ thống chống thấm nhiều lớp, cảm biến kết cấu 24/7 hay là khoang thoát hiểm khẩn cấp. Dự kiến thời gian thi công sẽ là từ 10 cho đến 15 năm vì không thể làm ồ ạt, phải phân chia giai đoạn, phải khoan, gia cố, kiểm tra mới tiếp tục. Và câu hỏi cuối cùng, eo biển Bột Hải nếu mà cái đường hầm dưới đáy của nó xây xong thì nó sẽ phá những kỷ lục gì? Nếu hoàn thành, hầm Bột Hải sẽ trở thành đường hầm dưới biển dài nhất thế giới, đoạn hầm ngầm dưới nước dài nhất lịch sử, đường hầm cao tốc dưới biển nhanh nhất và là một trong những công trình hạ tầng đắt đỏ nhất từng xây.
Đây không phải là một kỷ lục mà là cả một bộ sưu tập kỷ lục của hầm Bột Hải. Tất nhiên, khi xây công trình này thì cũng có tranh cãi. Tranh cãi liên quan đến vấn đề môi trường. Người ta bảo rằng eo biển Bột Hải có hệ sinh thái phong phú, là nơi sinh sống của hải cẩu đốm. Một số khu vực đang được đề xuất làm khu bảo tồn. Bởi vậy, nếu kiểm soát không tốt, dự án có thể gây xáo trộn sinh thái, ảnh hưởng đến sinh sản của động vật biển. Đây là bài toán phát triển và bảo tồn, bài toán mà nước nào muốn phát triển thì cũng phải đối mặt. Nhưng nếu thành công, thì hầm Bột Hải sẽ định nghĩa lại cách con người kết nối những vùng đất bị chia cắt bởi biển. Và rất có thể nhiều thập kỷ sau, khi người ta nói về những công trình điên rồ nhưng làm được, cái tên đường hầm Bột Hải sẽ luôn được nhắc đầu tiên. Trung Quốc thì họ có rất nhiều kỷ lục rồi. Cầu cao nhất thế giới cũng là của Trung Quốc. Cầu dài nhất thế giới, một cây cầu vượt biển cũng của Trung Quốc. Và bây giờ, hầm dài nhất thế giới, hoành tráng nhất thế giới dưới đáy biển cũng chuẩn bị được Trung Quốc xây dựng. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.